Thuở nhỏ làm thơ, thơ thiếu nhi đã đăng báo, đi tìm chiều quê hương, nhìn mây, mây trắng bay bay, xin mây hãy nói mây bay phương nào, cho ta theo với được sao, để đi tìm lại chiều nào quê hương. Đã đăng trong tuần báo thiếu nhi số 32, trang 18, ra ngày 2 tháng 4 năm 1972. Bút hiệu thơ Hùng Vĩ, của Lương Bằng Vinh, thuở nhỏ làm thơ. Thuở nhỏ làm thơ, thơ thiếu nhi đã đăng báo, đi tìm chiều quê hương, nhìn mây, mây trắng bay bay, xin mây hãy nói mây bay phương nào, cho ta theo với được sao, để đi tìm lại chiều nào quê hương. Đã đăng trong tuần báo thiếu nhi số 32, trang 18, ra ngày 2 tháng 4 năm 1972. Bút hiệu thơ Hùng Vĩ, của Lương Bằng Vinh, thuở nhỏ làm thơ.